Sáng sớm ngày 13 tháng 8 năm 1986, tại thành phố Raw Rock, bang Texas, Mỹ, một người đàn ông tên Michael Morton thức dậy sau một giấc ngủ ngon, nhìn người vợ Christine đang nằm bên cạnh, cùng đứa con trai đang ngủ say trên chiếc giường nhỏ bên cạnh. Eric Morton, 3 tuổi, lòng gã tràn ngập cảm giác ngọt ngào. Ngày vừa trôi qua, chắc chắn là khoảng thời gian hoàn hảo nhất trong cuộc đời gã. Vì ngày trước đó, ngày 12 tháng 8, là sinh nhật lần thứ 32 của gã. Tan làm về nhà, gã được người vợ diện trang phục lộng lẫy chào đón nồng nhiệt. Sau đó, gia đình 3 người hạnh phúc này đã dùng bữa tối tại một nhà hàng tốt nhất gần đó. Về đến nhà, sau khi dỗ con ngủ, người vợ lại thay bộ đồ ngủ mà gã thích nhất. Michael biết một đêm tuyệt vời đang chờ đợi mình, nhưng khi gã vệ sinh cá nhân xong, lại phát hiện vợ đã mệt mỏi ngủ thiếp đi trên giường. Thông cảm cho sự vất vả của vợ khi vừa phải làm việc vừa phải chăm con, Michael đã không đánh thức cô ấy. Gã tắt đèn rồi đi ngủ. Sáng sớm hôm sau, gã thức dậy, vệ sinh cá nhân xong và chuẩn bị đi làm. Trước khi rời nhà, gã định đùa một chút với người vợ vẫn đang ngủ say. Gã liền dùng giấy ghi chú viết một bức thư ngắn, bày tỏ sự thất vọng của mình vì tối qua không thể ân ái. Tất nhiên, để vợ không hiểu lầm, là mình thực sự tức giận. Gã cố tình viết thêm chữ yêu em ở cuối thư, rồi để lại tờ giấy ghi chú trên bệ rửa mặt trong phòng tắm và rời khỏi nhà. Sau khi kết thúc công việc vào chiều ngày hôm đó, Michael lái xe đến nhà trẻ đón con trai như thường lệ. Nhưng giáo viên ở đó lại nói, hôm nay Christine không đưa đứa trẻ đến như mọi khi. Khá thắc mắc, Michael vội vàng gọi điện về nhà, muốn hỏi vợ đã xảy ra chuyện gì. Không ngờ rằng, đầu dây bên kia bắt máy lại là một người đàn ông lạ mặt. Người này cho biết họ là cảnh sát, còn vợ gã, Christine, đã bị sát hại vào đầu ngày hôm nay. Hóa ra vào trưa ngày hôm đó, một người hàng xóm bỗng nhiên phát hiện đứa trẻ quấn chiếc tã bẩn thỉu đang đi lại lang thang trong khu phố, xung quanh không có người lớn đi cùng. Ông ấy liền nhanh chóng ra cửa bế đứa trẻ lên. Sau khi nhận ra đứa trẻ này là Eric, ông ấy nghĩ có thể vợ chồng Morton đã quên khóa cửa để đứa trẻ tinh nghịch chạy ra ngoài. Vì vậy đã rất nhiệt tình đưa Eric về nhà. Sau khi đẩy cánh cửa khép hờ của nhà họ ra, người hàng xóm gọi lớn nhưng không có ai trả lời. Thế là ông ấy bế đứa trẻ bước vào trong để kiểm tra tình hình. Bước qua chiếc ghế bị lật nhào và đủ loại quần áo trên sàn nhà. Khi đi vào phòng ngủ, ông ấy bị cảnh tượng kinh hoàng trước mắt dọa cho hoảng sợ, lập tức lùi ra ngoài. Sau đó đã báo cảnh sát. Cảnh sát đến nơi không lâu sau đó, tại chiếc giường trong phòng ngủ, đã tìm thấy Christine bị sát hại dã man. Trên cơ thể cô ấy, pháp y không tìm thấy dấu vết từng bị xâm hại. Nhưng toàn bộ phần đầu của cô ấy do bị vật tù đánh liên tiếp, dẫn đến vỡ xương sọ, biến dạng hoàn toàn. Sau đó hung thủ còn dùng một tấm chăn phủ lên thi thể không còn nguyên vẹn của cô ấy, lại đè thêm 2 chiếc vali lên trên tấm chăn. Chuỗi hành động này thật sự quá khó hiểu. Cảnh sát nhất thời cũng không tìm được hướng điều tra. Người làm chồng là Michael, nỗi đau đớn và sự bi thương trong lòng có thể hình dung được. Trong hơn 1 tháng sau đó, hắn như người mộng du, lo liệu xong hậu sự và tang lễ của vợ, bắt đầu dần quen với cuộc sống một mình chăm sóc con cái. Rồi thời gian đến ngày 25 tháng 9 năm 1986, cảnh sát phụ trách vụ án đã gõ cửa nhà hắn. Michael vốn tưởng rằng họ đến để thông báo cho hắn tiến độ điều tra mới nhất của vụ án, thậm chí có thể là tin tức hung thủ đã bị bắt. Nào ngờ theo một lệnh hạ xuống, vài viên cảnh sát đã vây lại, ép buộc giật đứa trẻ khỏi tay hắn. Sau đó còng tay hắn lại, rồi áp giải lên xe cảnh sát. Hóa ra hắn đã bị cảnh sát xác định là hung thủ sát hại vợ mình. Khi hắn bị giải đi, tiếng khóc hoảng loạn gọi cha không ngừng của cậu con trai đã trở thành vết sẹo vĩnh viễn trong lòng hắn. Vậy cảnh sát dựa vào lý do gì để cho rằng Michael chính là hung thủ? Hóa ra chính vì bức thư ngắn mà Michael để lại, cảnh sát đã đưa ra nhận định do người vợ Christine từ chối quan hệ tình dục đã chọc giận Michael, mới khiến hắn dùng thủ đoạn tàn bạo như vậy để đánh chết vợ mình. Đối mặt với cáo buộc đáng sợ này, Michael lại tỏ ra rất thản nhiên, bởi vì niềm tin mà ông ta luôn giữ vững chính là chỉ cần bản thân trong sạch thì chỉ cần nói ra toàn bộ sự thật là được. Thế là từ lúc bị bắt cho đến tận khi ra tòa, hắn đều kiên quyết khẳng định nội dung của bức thư đó
chỉ là một trò đùa nhỏ đầy thú vị giữa ông ta và vợ. Hơn nữa, khi ông ta ra khỏi nhà vào buổi sáng, người vợ vẫn còn sống. Các đồng nghiệp cũng có thể làm chứng, ông ta đã làm việc ở cơ quan cả ngày, do đó, bản thân ông ta có bằng chứng ngoại phạm hoàn hảo. Nhưng người ta thường nói, không sợ không có việc tốt, chỉ sợ gặp phải kẻ xấu. Và kẻ này chính là công tố viên của vụ án, Ken Anderson. Ken là một ngôi sao đang lên trong hệ thống tư pháp. Anh ta rất thông minh, cũng vô cùng dã tâm. Nổi tiếng với thái độ hung hăng, cùng những lời mỉa mai, châm biếm tàn nhẫn đối với bị cáo trước tòa. Tuy nhiên, trước vụ án này, anh ta chưa từng có tiền lệ buộc tội thành công một hung thủ trong một vụ án giết người nghiêm trọng gây chấn động cả nước. Vì vậy, việc truy tố vụ án này có thành công hay không, chắc chắn đóng vai trò quan trọng đối với sự phát triển sự nghiệp sau này của anh ta. Thế nên rõ ràng, trong lòng anh ta, sự thật như thế nào đã không còn quan trọng nữa. Mấu chốt nằm ở việc làm sao để đảm bảo chiến thắng của mình. Anh ta bắt đầu cố ý đem thông tin của vụ án này, sau khi sửa đổi đôi chút, rò rỉ cho truyền thông. Qua lời kể của các phát thanh viên, từng bước gieo rắc vào tâm lý của công chúng đang theo dõi vụ án, nhận thức rằng mối quan hệ giữa Michael và vợ vốn đã xảy ra rạn nứt. Đêm sinh nhật, người vợ từ chối quan hệ thể xác với ông ta, mới dẫn đến bi kịch thảm khốc này. Qua miệng của họ, Michael chắc chắn là một quái vật, bị chi phối hành động bởi thú tính. Nhưng dư luận đại chúng suy cho cùng không phải là bằng chứng. Điều Ken cần là đập tan bằng chứng ngoại phạm có lợi cho Michael. Thế là vào cuối phiên tòa, anh ta đã mời một bác sĩ pháp y địa phương tên là Roberto Bayardo. Vị chuyên gia pháp y này cho biết, sau khi kiểm tra lượng thức ăn còn sót lại trong dạ dày của nạn nhân Christine, dựa vào tình trạng tiêu hóa của thức ăn bên trong, có thể suy ra thời gian tử vong của nạn nhân không phải là buổi sáng ngày 13, mà là vào khoảng 1 hoặc 2 giờ sáng sớm trước đó. Khoảng thời gian này trùng khớp với lúc Michael đang ở nhà. Có được thứ gọi là lời chứng của chuyên gia này, mọi lời từ bào chữa của Michael đều trở nên vô lực. Vào ngày 17 tháng 2 năm 1987, khi đưa ra lời luận tội cuối cùng, công tố viên Ken đối diện với bồi thẩm đoàn tại tòa. Khi mô tả lại tình hình tại hiện trường vụ án, mắt gã ngập tràn nước mắt, yêu cầu họ đòi lại công lý cho người chết. Để kích động hơn nữa sự phẫn nộ của các thành viên bồi thẩm đoàn, gã thậm chí còn tuyên bố sau khi Michael gây án, hắn đã tàn nhẫn xâm hại thi thể của vợ mình. Đây hoàn toàn là lời nói dối trắng trợn, bởi vì, như đã nói trước đó, pháp y đã xác định trên thi thể của Christine không có dấu vết bị xâm hại. Nhưng lúc này toàn bộ phiên tòa đã bị Ken dẫn dắt vào một bầu không khí chỉ có cảm xúc, bất chấp sự thật. Vì vậy không có gì bất ngờ, bồi thẩm đoàn nhanh chóng kết luận, tội danh giết người cấp độ 1 của Michael bị cáo buộc đã thành lập, tuyên phạt hắn mức án tù chung thân. Đối mặt với phán quyết này, đầu óc Michael một lần nữa trống rỗng. Khi bị còng tay áp giải rời khỏi tòa án, đối diện với sự truy vấn của phóng viên, hắn chỉ có thể trả lời một cách máy móc, tôi vô tội. Nhưng vào thời điểm đó trên toàn thế giới, ngoại trừ công tố viên Ken ra, không một ai tin lời hắn nói. Sau khi bị tống vào tù, Michael kiên trì thực hiện hết lần kháng án này đến lần kháng án khác, nhưng lần nào cũng bị tòa án bác bỏ một cách tàn nhẫn. Năm này qua năm khác, niềm an ủi duy nhất trong lòng hắn là cứ mỗi nửa năm con trai Eric lại đến thăm một lần. Nhưng theo thời gian trôi qua, con trai ngày một lớn lên, hắn phát hiện cậu bé từng kích động và vui vẻ mỗi khi nhìn thấy hắn. Ánh sáng trong mắt đang mờ nhạt dần. Sau khi gặp mặt cũng ngày càng im lặng hơn, Michael biết con trai cũng đã dần tin vào các báo cáo của cảnh sát và truyền thông, khẳng định hắn chính là hung thủ sát hại mẹ mình. Cuối cùng sau khi qua tuổi 18, Eric đã đổi họ của mình thông qua con đường pháp lý, cắt đứt hoàn toàn liên lạc với Michael. Điều này khiến người làm cha như hắn đau như dao cắt. Hắn biết cách duy nhất để tìm lại con trai, chính là để chứng minh sự trong sạch của bản thân, rồi sau đó đàng hoàng bước ra ngoài. Năm 2004, sau khi đã trải qua 17 năm trong tù, sự việc cuối cùng cũng có bước chuyển biến, vì Michael đã liên hệ được với một tổ chức mới thành lập cách đó không lâu, có tên là Dự án Vô tội, Innocence Project. Họ chuyên dùng các kỹ thuật pháp y mới nhất như DNA để đòi lại công lý cho nạn nhân của các vụ án oan.
Các luật sư trong tổ chức này đều hoạt động dưới hình thức tình nguyện viên, giúp đỡ hoàn toàn miễn phí, và luật sư được phân công cho Michael tên là John Raleigh. Trước vụ án này, John thực chất là một luật sư chuyên về các vụ án dân sự, chủ yếu đại diện cho các tranh chấp giữa bệnh nhân và cơ sở y tế. Ngoài ra còn có các vụ án về quyền lợi người tiêu dùng, chưa từng tiếp xúc với án hình sự bao giờ. Cho nên khi dự án vô tội gọi điện cho ông, hỏi xem có sẵn lòng giúp đỡ Michael hay không, trong lòng ông đã có sự kháng cự. Nhưng sau khi xem qua một lượt tài liệu vụ án do bên kia gửi tới, suy nghĩ trong ông đã thay đổi. Bởi vì ngay cả một luật sư có kinh nghiệm hình sự bằng không như ông cũng có thể nhận ra những bằng chứng mà bên công tố dựa vào để khép tội Michael có sơ hở rất lớn. Đầu tiên chính là bức thư ngắn đó. Thử hỏi, có người chồng nào sau khi sát hại vợ lại ngang nhiên để lại bằng chứng bất lợi cho mình một cách lộ liễu tại hiện trường như vậy không? Khi Michael bị cảnh sát thẩm vấn sau vụ án, còn trải qua 2 lần kiểm tra nói dối, đều vượt qua một cách hoàn hảo, chứng minh lời gã nói bức thư này chỉ là trò đùa với vợ là sự thật. Cũng không có lời khai nhân chứng nào cho thấy giữa Michael và vợ có tranh chấp về mặt tình cảm, hay gia đình này từng xảy ra hành vi bạo lực. Không chỉ có vậy, bằng chứng mấu chốt được bên công tố dùng tại tòa để bác bỏ bằng chứng ngoại phạm của Michael cũng có lỗ hổng rất lớn, bởi vì đã có kết quả nghiên cứu chứng minh việc suy đoán thời gian tử vong qua các chất trong dạ dày là không khoa học. Trong các cuộc điều tra hiện đại, kỹ thuật này đã bị loại bỏ. Hơn nữa, chuyên gia pháp y năm đó phải vài ngày sau khi vụ án xảy ra mới tiếp xúc với thi thể của Christine để tiến hành kiểm tra này. Độ chính xác trong đó lại càng không có cơ sở để nói, cho nên nền móng của vụ án này vốn dĩ đã không hề vững chắc. Sau khi đích thân tới nhà tù và có một cuộc trò chuyện trực tiếp với Michael, John đã bị lay động bởi sự chính trực và kiên cường của người đàn ông này. Anh khẳng định người đàn ông trước mặt mình hoàn toàn vô tội và hạ quyết tâm phải chiến đấu vì hắn đến cùng. Dĩ nhiên John chỉ là luật sư bào chữa chính của Michael sau khi anh xác định sẽ tiếp nhận vụ án này. Dự án vô tội còn tập hợp thêm một nhóm những luật sư luôn theo đuổi sự thật và công lý để lập thành một đội với anh, nhằm cùng nhau tìm ra những kẽ hở trong vụ án này. Trong quá trình xem xét hồ sơ vụ án và danh mục chứng cứ, họ đã phát hiện ra hàng loạt sai sót cùng những điểm bất hợp lý. Có thể suy đoán rằng cảnh sát và công tố viên phá án năm đó có thể đã che giấu một lượng lớn chứng cứ có lợi cho Michael. Điều này chắc chắn là vi phạm pháp luật. Và thứ duy nhất họ có trong tay hiện tại để phá vỡ cục diện là một chiếc khăn giản màu xanh có dính vết máu. Chiếc khăn bẩn thỉu này được tìm thấy sau khi vụ án xảy ra năm đó, khi một cảnh sát tiến hành tìm kiếm các tuyến đường xung quanh tại một công trường xây dựng cách đó vài chục mét. Thời điểm đó chưa có công nghệ DNA để tiến hành kiểm tra toàn diện vết máu trên chiếc khăn. Vì vậy cảnh sát chỉ bỏ nó vào túi đựng chứng cứ, ghi nhận vào biên bản, rồi cất vào kho lưu trữ và lãng quên nó đi. Nhưng khi thời gian bước sang năm 2004, tình thế đã hoàn toàn thay đổi. John chắc chắn rằng chỉ cần có thể tìm thấy DNA của Christine trên chiếc khăn, đồng thời tìm thấy DNA thuộc về hung thủ thực sự, là có thể chứng minh hắn vô tội. Nhưng khi nhóm luật sư đề xuất lấy chiếc khăn này để đi làm giám định DNA, họ lại gặp phải khó khăn cực kỳ lớn. Yêu cầu họ đưa ra giống như đá mò đáy biển. Bị trì hoãn từ năm 2004 cho đến tận năm 2005, vẫn không có phản hồi nào. Sau khi họ liên tục gọi điện cho văn phòng công tố viên địa phương, thứ họ nhận được lại là câu trả lời từ chối của đối phương. John bực tức, đích thân tìm đến nơi để tranh luận với công tố viên chịu trách nhiệm vụ này, bởi vì yêu cầu họ đưa ra đều hợp lý hợp pháp. Nhưng đối phương chỉ thản nhiên nói, các người đừng làm loạn nữa. Việc tiến hành xét nghiệm này chỉ khiến tình hình thêm phức tạp. Điều này rõ ràng cho thấy vụ án này thực sự có vấn đề. Nhưng phía công tố sẽ bằng mọi giá cản trở nỗ lực của John và các cộng sự. Và nguyên nhân của việc đó cũng quá đỗi rõ ràng. Chính là để trốn tránh trách nhiệm. Bởi vì điều viên công tố từ chối John này, tên là Bradley, là người kế nhiệm của Ken, công tố viên đã buộc tội Michael năm xưa, đồng thời cũng là học trò do chính tay Ken nâng đỡ lên. Còn Ken thì sao? Lấy việc buộc tội thành công Michael năm đó làm bàn đạp, xây dựng hình tượng sứ giả của công lý cho bản thân. Thăng tiến liên tục, kết giao với giới quyền quý, lúc này đã trở thành thẩm phán địa phương. Cũng là một nhân vật vô cùng có tầm ảnh hưởng trong hệ thống tư pháp. Nếu lúc này bị phanh phui rằng
Michael năm xưa bị oan, không nghi ngờ gì sẽ gây ra ảnh hưởng rất lớn đối với hắn. Cho nên hắn, cùng với những thân tín dưới trướng, tự nhiên sẽ ra sức ngăn chặn. Đối mặt với sự tồn tại, có thể coi là thế lực địa phương của hệ thống tư pháp, đoàn luật sư do John đứng đầu cũng không lùi bước. Họ lập tức nộp đơn yêu cầu mở phiên điều trần, nhằm đảo ngược quyết định từ chối xét nghiệm DNA chiếc khăn trùm đầu của phía công tố. Và phiên điều trần này, sau quy trình pháp lý kéo dài, cộng thêm sự trì hoãn, có thể là cố ý, phải đến 3 năm sau, vào năm 2008, mới bước vào giai đoạn trọng tài phán. Tại tòa, John lập luận đanh thép, trình bày việc xét nghiệm này quan trọng thế nào để làm sáng tỏ sự thật, tìm ra thủ phạm đích thực, cũng như sự từ chối và cản trở của phía công tố bất hợp lý ra sao. Hy vọng thẩm phán ép phía công tố phải giao ra bằng chứng. Nhưng vì thẩm phán lúc đó, thực chất đã thông đồng với phía công tố từ sớm, trong bối cảnh phía công tố không cử người ra tòa đối tụng, đã phán quyết nhóm của John thất bại. Điều này chắc chắn đã giáng một đòn nặng nề vào nhuệ khí của toàn bộ đoàn luật sư. Không chỉ có vậy, thế lực vô hình phía sau đó còn phát động tấn công vào chính Michael ở trong tù. Chỉ vài ngày sau khi phiên điều trần thất bại, John nhận được điện thoại của Michael gọi đến, nói rằng phía nhà tù có người đã tìm gã nói chuyện, bảo rằng chuẩn bị tiến hành cho gã tại ngoại có điều kiện, để gã có lại tự do. Nhưng điều kiện tiên quyết là gã phải ký vào văn bản, thừa nhận bản thân chính là hung thủ sát hại vợ mình. Tin tức này khiến đầu óc của John cũng trống rỗng và vang lên tiếng u ô, bởi vì lúc này Michael đã bị giam giữ suốt 21 năm. Chỉ cần ký tên là có khả năng được trả tự do. Sự cám dỗ của đề nghị này đối với gã lớn đến mức nào? John là người hiểu rõ hơn ai hết. Anh chỉ có thể hỏi một cách máy móc. Vậy còn ý của anh thì sao? Michael ở đầu dây bên kia, sau khi im lặng vài giây, liền dùng giọng điệu kiên định nói, vận mệnh đã từ bên cạnh gã, cướp đi người vợ yêu dấu, đứa con trai đáng yêu. Gã của hiện tại, ngoài sự trong sạch ra, thì chẳng còn gì cả. Nếu như gã không thể bước ra khỏi nhà tù với tư cách là người vô tội, vậy thì gã thà rằng vĩnh viễn không bước ra ngoài. Quyết tâm của Michael một lần nữa đã khích lệ đội ngũ luật sư. Thế là họ đã nộp tài liệu kháng cáo lên tòa phúc thẩm. Năm 2010, tức là tròn 6 năm sau khi dự án người vô tội bắt đầu đấu tranh thay cho Michael, tòa án cuối cùng đã công nhận yêu cầu của đoàn luật sư là hợp pháp, ra lệnh phía công tố bắt buộc phải đưa chiếc khăn trùm đầu đi tiến hành giám định. Cùng lúc đó, tòa án còn phê chuẩn yêu cầu mà John đưa ra về việc muốn xem hồ sơ gốc năm xưa của phía cảnh sát. Đối với mệnh lệnh này, phía công tố tuy rằng vẫn tìm trăm phương ngàn kế để thoái thác, nhưng trước mệnh lệnh của tòa án, họ cũng chỉ có thể bất lực giao ra toàn bộ tài liệu. Sau khi lật mở những hồ sơ này, các luật sư ngay lập tức bị chấn động, bởi vì có thể thấy rõ ràng một điều, dù là cảnh sát phá án hay là phía công tố sau đó, ngay từ đầu đã biết John không phải là hung thủ. Nhưng những tài liệu và bằng chứng này đều bị họ cố tình che giấu. Đầu tiên chính là, sau khi vụ án mạng xảy ra, cảnh sát ở trên nền đất bùn tại cửa sau của ngôi nhà đã thu thập được dấu chân của một người. Sau đó ở xung quanh ngôi nhà cũng phát hiện dấu chân tương tự, chứng minh ngày hôm đó có một kẻ không rõ danh tính đã từng ra vào trong ngôi nhà. Cảnh sát ở trên cửa kính trượt của ngôi nhà còn thu thập được một dấu vân tay, nhưng chưa từng tiến hành đối chiếu đối với dấu vân tay này. Đồng thời trong lời khai do các nhân chứng xung quanh cung cấp, nhiều người đều đề cập đến việc trong những ngày trước khi vụ án xảy ra, có một chiếc xe tải nhỏ màu trắng lảng vảng ở các khu phố xung quanh. Có người nhìn thấy người lái xe là một gã đàn ông quấn khăn trùm đầu màu xanh biển. Sau đó còn có người nhìn thấy tên này đã đi vào khu rừng phía sau nhà Michael. Và một bằng chứng còn gây sốc và đau lòng hơn chính là tại đám tang của Christine năm đó, Eric khi ấy mới 3 tuổi và bà ngoại của cậu, tức là mẹ của Christine, đã kể lại những gì cậu tận mắt chứng kiến. Quá trình người mẹ bị sát hại. Bà ngoại: lúc đó mẹ đang làm gì? Eric: đang khóc à? Bà ngoại: tại sao mẹ lại khóc? Eric: vì con quái vật đến. Bà ngoại: con quái vật đã làm gì? Eric: nó đánh mẹ. Bà ngoại: mẹ còn khóc không? Eric: không ạ. Mẹ không động đậy nữa. Con quái vật ném một chiếc vali màu xanh biển lên giường. Nó tức giận rồi. Bà ngoại: con quái vật có làm tổn thương mẹ không? Eric: có ạ. Mẹ cần phải đi bệnh viện. Bà ngoại: con quái vật có to lớn không? Eric: có ạ. Sau đó bà ngoại đã hỏi một câu mang tính then chốt: bố có ở đó không? Và câu trả lời của Eric là: không có, chỉ có con và mẹ thôi.
Mẹ của Christine đã ghi chép lại chi tiết cuộc đối thoại này, sau đó giao nộp cho phía cảnh sát. Nhưng lời giải thích của cảnh sát về việc này là đứa trẻ lúc đó còn quá nhỏ, hoàn toàn không biết rõ bản thân đã nhìn thấy những gì. Có khả năng trong mắt nó, người cha đang tức giận điên cuồng chính là một con quái vật, cho nên mới nói đó không phải là cha. Sau đó, cuộc đối thoại này cũng bị cảnh sát loại bỏ khỏi danh sách bằng chứng, che giấu suốt 25 năm trời. Còn bản thân Eric cũng thực sự vì tuổi còn nhỏ, nên đã nhanh chóng quên đi những gì mình nhìn thấy năm đó, cùng với cuộc đối thoại này với bà ngoại. Tóm lại, dựa trên những tài liệu được tiết lộ này, đã có thể xác định một cách rất rõ ràng, công tố viên Ken năm đó, trong quá trình xử lý vụ án này, đã chà đạp lên rất nhiều điều luật và quy định. Và điều còn thiếu hiện tại chính là bằng chứng DNA then chốt đó. Trong lúc mọi người đang lo lắng chờ đợi, thời gian đã trôi đến tháng 6 năm 2011. Kết quả kiểm tra đã có. Từ trên chiếc khăn rằn đó, thực sự đã tìm thấy DNA thuộc về Christine, cùng với DNA của một người đàn ông, không phải là Michael. Sắp xếp đối chiếu trong cơ sở dữ liệu xong, lập tức đã khóa chặt một gã đàn ông từng gây án liên bang. Người đàn ông tên Mark Allen Norwood có liên quan đến 3 vụ trọng án. Cuộc đời của kẻ này có thể đúc kết bằng 2 chữ: cặn bã. Hồ sơ trộm cắp của hắn, cướp tài sản, ghi chép cố ý gây thương tích nhiều không đếm xuể, nhưng lại luôn có thể trốn thoát khỏi những bản án nghiêm khắc. Nhìn vào tài liệu của hắn, đoàn luật sư nhạy bén nhận ra rằng kẻ này không thể nào chỉ gây ra duy nhất một vụ án mưu sát này. Thế là họ lại sử dụng DNA của hắn, tiến hành đối chiếu trong cơ sở dữ liệu các vụ án bỏ ngỏ. Cuối cùng lại tìm thấy thêm một nạn nhân nữa. Đó là một người phụ nữ tên là Deborah Masters Baker. Nơi cô ấy bị sát hại cũng là tại nhà riêng, cách nhà của Christine chưa đầy 20 km. Thời gian bị sát hại là năm 1988, tức là 2 năm sau khi Christine bị giết hại. Tình trạng hiện trường cũng trùng khớp ở mức độ cao. Trên người Deborah không có dấu vết xâm hại tình dục. Cô ấy cũng bị đánh vào đầu bằng vật sắc nhọn, dẫn đến tử vong. Trên thi thể lại bị hung thủ chất lên một lượng lớn tạp vật. Nhân viên phá án năm đó từ hiện trường đã thu thập được vài sợi tóc. Cũng chính nhờ những thứ này đã liên kết Mark với vụ án này lại với nhau. Nói cách khác, phía cảnh sát và công tố viên năm đó không chỉ hàm oan một người vô tội phải ngồi tù đến mục xương, mà còn để hung thủ tiếp tục nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật, gián tiếp hại chết ít nhất một người phụ nữ khác. Thực sự là tồi tệ đến mức cực điểm. Sau khi những tình tiết này bị vạch trần, cơn giận dữ của công chúng có thể hình dung được. Tòa án cũng vào ngày 4 tháng 10 năm 2011 đã ký lệnh trả tự do cho Michael. Khi ông ấy cuối cùng với thân phận tự do bước ra khỏi cánh cổng nhà tù, nụ cười hạnh phúc đã xuất hiện trên khuôn mặt, nhưng những người chứng kiến lại không kìm được nước mắt trước những đau khổ mà ông đã phải trải qua trong suốt 25 năm. Sau đó, hung thủ thực sự Mark Norwood nhanh chóng bị bắt giữ, và vì tội giết hại Christine cùng với Deborah, hắn bị tuyên phạt 2 án tù chung thân liên tiếp. Cựu công tố viên Ken Anderson, người gây ra vụ án oan này, cũng bị truy cứu trách nhiệm. Chức vụ và chứng chỉ hành nghề luật sư của ông ta đều bị thu hồi, sau đó còn bị kết án vì hành vi sai trái, dẫn đến phán quyết sai lầm, trở thành công tố viên đầu tiên trong lịch sử bị kết án tù. Nhưng nếu xét kỹ bản chất, bản án này cũng có sự khoan hồng đáng kể, vì ông ta chỉ bị kết án 10 ngày giam giữ, và chỉ sau vỏn vẹn 5 ngày bị giam, đã được đặc xá tha tù trước thời hạn nhờ cải tạo tốt. Ngày 19 tháng 12 năm 2011, tòa án chính thức hủy bỏ phán quyết có tội đối với Michael, đồng thời bồi thường một khoản tiền một lần trị giá 2 triệu đô la. Và trong suốt quãng đời còn lại của mình, mỗi tháng ông được nhận khoản tiền bù đắp 12.000 đô la, cho đến khi ông qua đời. Tất nhiên đối với Michael, ngoài khoản bồi thường về mặt tài chính, điều khiến ông vui mừng hơn cả là người thân duy nhất trên đời, cậu con trai Eric, đã hàn gắn lại mối quan hệ với ông. Ông cũng đã lên chức ông nội, bắt đầu tận hưởng niềm vui sum vầy gia đình sau bao năm xa cách. Được rồi, vụ án hôm nay xin được khép lại tại đây. Một lần nữa, vô cùng cảm ơn các bạn đã xem và đăng ký kênh Hồ sơ vụ án có thật. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.